Lần đầu đi du thuyền và mình không nghĩ nó lại thế này luôn. Thú thật nhé, đây là lần đầu mình đi du thuyền. Một chuyến cruise nhỏ ở Vịnh Hạ Long, trên con tàu tên là Grand Pioneer phía sau kia. Nhìn nó giống kiểu du thuyền hạng sang thu nhỏ, cao khoảng 5 đến 6 tầng, vừa đủ lớn để thoải mái mà vẫn rất gần gũi. Mình từng đi tàu to hơn rồi, nhưng con này lại cho cảm giác rất khác, nhìn là thấy muốn khám phá liền. Phòng ốc gọn gàng, nhà tắm rộng hơn tưởng tượng, mọi thứ đơn giản mà tinh tế. Lần đầu trải nghiệm và hiện tại là mình thấy khá là thích.